Thôi mình đang ở đây một đồng cỏ rất là rộng lớn luôn nha. Ở đây mình có một cái rổ, hôm nay mình sẽ đi tìm những chiếc MC Queen bị lắc thất lạc các bạn. Wow, mình nhìn thấy một chiếc rồi. Ồ, chiếc xe màu đỏ rất là to nhưng mà nó hình như nó bị dính bẩn các bạn. Quá đẹp luôn. Không biết là nó là sao đây. Tí nữa mình sẽ đem đi rửa nha. Wow, có rất là nhiều những chiếc xe luôn. Tất cả chúng đều bị bẩn các bạn. Cho rõ nha. Hoa hậu. Wow. Chiếc xe ủi à, chiếc xe màu trắng vậy. MC Queen Lightning. MC Queen Lightning khổng lồ vậy. Đánh đầy đất luôn. Khá là bẩn. Thảo rất nhiều bùn đất. Wow, mình tới một con rất là nhiều những chiếc xe đều dính bẩn vậy. Cho đem rửa chúng nha. Wow, mình đang ở đồng nước rất là rộng luôn. Có rất là nhiều những chiếc bẩn thì mình sẽ bắt đầu rửa đó nha. Wow, rất là sạch. Hội Super MC Queen các bạn ơi. Rất là đẹp. Yến khá nhiều bùn đất, mình phải rửa kỹ vậy. Xe màu đỏ. Hoa hậu MC Queen Lightning đây. Quá đẹp luôn. Wow, là một chiếc Sheriff, là một chiếc xe cảnh sát các bạn ơi. Đấy, chiếc cảnh sát cũng đã rửa sạch rồi nha. Master. Theo Master bạn, một chiếc xe đầu kéo. Một chiếc xe Ocean Gen số 19 rất đẹp. Và là mình có một chiếc cảnh sát vậy. Một chiếc xe Police cảnh sát vậy.
rất là bẩn luôn. Hay. Wow, một Dinoco 51 các bạn. Rất là đẹp luôn. Wow, chiếc xe cũ kỹ. Chiếc xe rất là cũ rồi, chiếc Strip cũ bạn. Một chiếc xe sốt. Wow. Rust. Một chiếc xe sport màu vàng các bạn. Rất là đẹp. Chopper. Wow, xe với lá cờ Anh trên đầu rồi, coi vẻ mặt nó khó chịu luôn. Wow. Wow, là những chiếc xe đua. Cả những chiếc xe xúc này các bạn. Đấy, chiếc xe hủi của chúng ta nha. À, chiếc xe chở đất, xe đua màu trắng này, xe đua màu đen. Oh, để cho nó rổ hết nha. Vậy là mình đã có rất là nhiều những chiếc xe các bạn. Sạch sẽ rồi nha. Rất là đẹp luôn.